Hello, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm một món bánh cuốn nhân thịt nè, với cách mới lạ. Chỉ với một miếng lá chuối thôi mình cho ra bánh cuốn dai ngon và nó có cái độ trong. Không cần khuôn vải, không cần khuôn lá chuối, cũng không cần chảo luôn. Một cách mới với cái mẹo rất là hay, mời các bạn xem video nha. Cũng như là đăng ký kênh để nhận những video mới nhất của mình. Đầu tiên thì mình chuẩn bị bột. Mình dùng đây là 150g bột gạo, là một chén bột gạo và một chén bột năng. Thì hai phần này là 300g. Mình sẽ cho bột vô trong cái thao để mình bắt đầu pha bột. Các bạn sẽ cho hết hai loại bột vô luôn ha. Cho vô đây một muỗng cà phê muối. Tiếp theo mình sẽ cho vào 700ml nước lọc. Với 300g bột thì mình dùng 700ml nước. Khuấy đều lên cho bột và nước nó hòa tan với nhau. Mình chuẩn bị bột trước, vậy thì bột của mình nó dai ngon. Rồi mình để đây nửa tiếng. Bây giờ đi chuẩn bị nhân. Mình dùng 200g thịt nạc heo. Thịt này xay ra sẵn nha. Một cái củ sắn nhỏ nhỏ thôi, khoảng 200g. Một cái củ hành tây. Ít cái hành lá nè. Và nấm mèo, mình ngâm nước cho nó nở ra khoảng 25g. Bây giờ mình sẽ gọt cái phần củ sắn. Củ sắn này các bạn rửa cho sạch ha, rồi mình sẽ cắt khoanh. Mình bằm thật là nhuyễn luôn, cho nó hạt lựu á. Rồi nhuyễn này mình cho qua bên. Củ sắn nhuyễn thì cái nhân nó mới ngon nha. Củ hành các bạn cũng cắt hạt lựu luôn. Nấm mèo các bạn sẽ vắt rửa cho sạch, rồi mình cắt sợi nhỏ nhỏ ra. Các bạn cũng sẽ băm nhỏ nhỏ lại cho nó nhuyễn. Tiếp theo là mình cắt hành lá. Hành lá cho vô nhân thì cái nhân nó thơm và nó đẹp nữa. Bây giờ mình đi xào nhân ha. Cho dầu nóng mình cho củ hành vô. Phi thơm phần củ hành. Sau khi mà hành nó dậy mùi hương, các bạn sẽ cho thịt vô mình xào. Xào nhân thì mình sẽ xào với lửa lớn để cho thịt nó săn thơm. Đè đè nó vậy nè, để cho thịt nó rã ra. Thịt bắt đầu săn thơm lên thì mình sẽ lấy củ sắn mình cho vô. Nếu các bạn không thích ăn củ sắn nhiều, có thể giảm củ sắn lại và tăng thịt nha. Mình cũng xào cho củ sắn nó thơm và nó chín. Mình cho nấm vô luôn. Xào đều. Khi cho củ sắn vô các bạn hạ lửa lại ha, để cho củ sắn nó chín. Bây giờ mình nêm vào đây hạt nêm nha. Tiếp theo là dầu hào. Dầu hào giúp cho nhân nó thơm. Đường. Rồi mình đảo đều lên cho gia vị nó ngấm đều vào trong nhân. Phần gia vị thì các bạn tùy chỉnh nha, tùy theo nhân nhiều hay ít. Rồi mình cho hành lá vô. Đảo đều hành lá cho nó dậy mùi hương lên. Sau khi củ sắn nó chín thì mình tắt bếp luôn. Và cuối cùng thì mình cho lên một ít hạt tiêu xay cho nó thơm. Phần bột mình để yên được nửa tiếng trong khi làm nhân. Thì bây giờ nó lắng xuống nè. Mình sẽ gót cái phần nước trong ở bên trên mình bỏ đi. Cái nước này bỏ đi sẽ giúp cho bột nó không có bị hôi và nó dai hơn. Và mình sẽ bù lại cái phần nước nãy mình bỏ đi á, bằng nước lọc bình thường. Các bạn bỏ bao nhiêu thì mình bù lại bao nhiêu nha. Khuấy đều lên. Mình cho vào đây 2 muỗng canh dầu hành hay là tỏi phi cho nó thơm. Rồi trộn đều lên nha. Mình sẽ cho vào trong chảo để mình lấy trùng bột. Cho hết vô. Các bạn sẽ khuấy với lửa nhỏ, mình khuấy liên tục để cho bột nó sệt lại. Nếu không dùng chảo, các bạn có thể để nguyên cái thau vô trong cái nồi nước sôi. Cái mình để cách thỉ á, mình khuấy cũng được nữa. Khuấy một hồi bắt đầu bột nó sệt lại như nè. Không cần phải sệt quá nha, như vậy là được rồi, mình tắt bếp luôn. Lá chuối, mình để cái miếng hơi dài dài, thoa dầu hành lên cho nó thơm.
Và dầu cũng giúp chống dính cho bánh nữa đó. Các bạn không quét một lớp mỏng. Mình quét đều vậy nè. Tại vì nếu mà các bạn không lấy trùng bột á, thì bột nó lỏng, mình quét lên không có được, nó sẽ bị chảy. Quét đều lên. Rồi mình sẽ cho vô trong cái xưởng hấp. Các bạn sẽ hấp trong vòng 5 phút. Sau 5 phút bột nó trong là bánh nó đã chín, mình sẽ lấy nó ra. Tiếp tục mình sẽ cho cái miếng thứ hai vô, cũng đậy nắp và hấp 5 phút cho nó chín. Bây giờ mình đi sẽ gói nhân cái phần bánh đầu tiên. Cho nhân vô giữa nè, các bạn sẽ cuộn nó lại. Mình thoa dầu á, cái bánh không có dính, nó tróc lóc à. Đây, một cái bánh cuốn đầu tiên, bột trong, dai, nhìn rất là ngon rồi nè, không cần khuôn. Rồi mình để qua một bên ha. Tương tự thì mình hấp chín xong các bạn sẽ cuộn tiếp. Mình hấp cái này á, là cái kia mình lấy mình cuộn là vừa. Mình chuẩn bị tới 3 miếng lá chuối á, cho thời gian mà các bạn vừa hấp mình vừa cuộn luôn. Rất là dễ dàng, không cần khô mà cho ra cái bánh ngon. Mình làm xong hết rồi nè. Với 300g bột thôi mà cho ra một dĩa bánh quá trời lớn luôn. Bánh cuốn nhân thịt với lớp bột trong dai. Cho lên đây hành phi, hồi nãy mình phi thơm á, mình dùng cái dầu hành luôn. Rồi bây giờ mình sẽ lấy bánh ra nha. Bánh cuốn rất là ngon nè, không cần các bạn phải chuẩn bị cái chảo hay là cái khuôn gì hết trơn á. Đơn giản, một cách mới lạ. Với cái lá chuối các bạn làm cũng nhanh lắm. Mình sẽ cho giá trụng, dưa leo cũng như là rau thơm, chả lụa. Nước mắm này mình pha tỷ lệ 1 nước mắm, 1 đường, nửa chanh và 3 nước. Các bạn có thể xem thêm video cách làm nước mắm nha. Chan lên. Rồi vậy là mình đã hoàn thành xong cái món bánh cuốn nhân thịt. Hấp dẫn quá. Bánh cuốn thì có cái độ dai dai nè, không có bị bở. Và nó trong trong nhìn thấy cái nhân luôn. Rồi bây giờ mình sẽ ăn thử nha. Mời các bạn cùng thưởng thức. Bánh cuốn rất là ngon, dai dai, với cái nhân thì đậm đà. Bột không có bị hôi giống như là mình làm bột xay vậy đó. Ăn rất là ngon luôn. Và mình chúc các bạn thành công với công thức làm bánh cuốn mới lạ của mình nha. Và đừng quên đăng ký kênh để theo dõi những video mới nhất mỗi ngày của mình. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.